Xin chào tất cả mọi người, chào tất cả mọi người đã quay trở lại với video mới của Thành Thư Oregon. Yeah. Hôm nay hai vợ chồng Thành Thư đi biển Seaside để coi pháo hoa ngày độc lập của Mỹ. Đó. Hôm nay hai vợ chồng lái xe đi xui quá, Sugana police nó quăng phát ticket hết 200 mấy rồi. Để mình quay cái nhà vòng vòng cho cái nhà xem nhé. Nhà thấy không, rất là đông luôn. Tối người ta sẽ bắn pháo hoa ở đây. Bây giờ là hello cái nhà này, đây là mẹ nè đang ngồi rồi, mình đang bắt lò để mà mình nướng đồ ăn. Hôm nay gia đình mình có gì đây, có gà nè với lại barbecue của đồ Hàn, Korean barbecue. Còn đây là mẹ, hello mẹ, đang ngồi. Anh em này nó ngại lắm, để mình đang bắt. Mấy đứa em thì nó đi chơi rồi, đông lắm cái nhà ơi. Happy July 4th everybody nha. And maybe 4th of July. Nhà có đi đâu chơi không? Đây, mình bỏ đồ quá trời luôn. Đem theo mình cho tối lạnh nè, ghế nè. Bây giờ là mình đang nướng than thử nha cả nhà. Em đang không ngồi mà nó đu đưa. Bây giờ nhà có thịt, để lên sông mỡ, cherry. Bây giờ em nó ngại, còn mình không có ngại gì đâu. Đây là thịt mình mua ở chợ Hàn. Giờ mình nướng xong rồi mình ăn luôn, rồi mình tối bắt đầu mình bắn pháo bông rồi mình quay. Mình mọi người mua Independent Day này đi đâu nhớ comment ở dưới nha, rồi thử biết đi đâu. Rồi đem than theo luôn, đem đồ ăn quá trời luôn. Gà cherry nữa này, dưa leo khỏi cắt thì cắm luôn trái luôn. Rồi hồi này quên lại trái tương ớt theo. Mai ướt bố mà giờ đấy mai ướt phải ngon nữa nè. Đây cái nhà thì bỏ xong thì mình chơi heo, thịt cốt lết. Trời đang xuống. Giờ người ta thành nhiều. Chín rồi cả nhà ơi. Đây nè cả nhà, chín rồi. Quả đã. Bây giờ cái mỡ xuống á, chạy xuống bây giờ máu lắm. Rồi, mời cả nhà. Có đứa đừng có mấy thấy sẵn, đừng đợi sẵn này. Sau khi mà thịt heo với đồ xong thì bây giờ mình có gà nha cả nhà. Đang nướng gà, mình nướng đây. Nhà gà ăn rất là ngon luôn. Vừa đẹp luôn, ngoài hoàng hôn đẹp không cả nhà. Mặt trời xuống kìa. Gà cháy. Người ta ngồi đợi để mà tối người ta bắt đầu bắn pháo hoa đấy. 10 giờ bắn. Mà đây cả nhà, người quá trời là người luôn, một biển người luôn. Đây này. Còn mẹ mình là như đang nằm ấm áp êm. Đây cả nhà, bây giờ sau khi đó xong thì mình đốt pháo, mình đổ lửa luôn. Đốt xong mình đổ. Bên kia người ta bắn một trời luôn. Bên này cũng vậy, như nhau bắn. Đẹp không cả nhà?
hoa nha cả nhà. Bắn pháo hoa đây nè. Wow. Wow, beautiful. Wow. Đấy. Cả bầu trời luôn.
bye bye tất cả mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người nha. Hẹn gặp lại mọi người những video tiếp theo. Chúc cả nhà mọi người vui vẻ.